Tony xin chào bà con, cô chú, anh chị và các bạn. Hôm nay rảnh rỗi, Tony muốn chia sẻ về cái cuộc sống ở Việt Nam. Việt Nam rất đáng yêu nhưng cũng có cái góc khuất mà nhiều người Việt kiều như tôi cần cái thời gian để mà thích nghi. Khi mà Tony từ Mỹ về Việt Nam sống cách đây 2 năm, thật sự cái cảm giác đầu tiên là thoải mái, mọi thứ xung quanh đều nhẹ nhàng hơn. Không còn những cái deadline căng thẳng giống như ở Mỹ, không có còn phải lo mà trả nợ tiền nhà mỗi tháng, bảo hiểm, thuế má như ở bên Mỹ. Ở đây thì tôi thuê một cái căn hộ studio nhỏ gọn, mỗi tháng chỉ tốn chưa tới 10 triệu tiền thuê nhà. Đi chợ, ăn uống cà phê với bạn bè thì mọi thứ đều rẻ hơn rất là nhiều. Cảm giác giống như là mình sống chậm lại. Ở Việt Nam thì cái chi phí sinh hoạt tổng cộng chỉ cần mình có 1.000 đô la, khoảng chừng 20 mấy triệu Việt Nam đồng là mình sống thoải mái lắm. Sáng sớm thì tôi có thể ra công viên, đi bộ rồi nghe tiếng chào hỏi thân quen từ cái người hàng xóm, người đi đường. Trưa thì ghé quán cơm bình dân, ăn một bữa đầy đủ chỉ với 50.000, 2 đô la thôi. Tối thì tôi thích đi dạo chợ đêm, mua trái cây, nói chuyện với mấy cô bán hàng như là cái người thân lâu năm bằng tiếng Việt Nam. Ở Mỹ rất là khó tìm được cái cảm giác thân thuộc như thế này. Không chỉ là cái chuyện tiền bạc, chi phí sinh hoạt, mà Tony cảm nhận rõ nhất là cái tinh thần nhẹ nhàng hơn. Ở Mỹ cho dù mình đi làm có tiền nhiều hơn ở Việt Nam, nhưng đôi khi mình cảm thấy cô đơn, lặng lẽ. Bạn bè thì mỗi người một nơi, ai cũng bận rộn công việc. Còn người thân thì chỉ gặp nhau nhằm khi chỉ qua điện thoại. Sống ở chung nhà mà nhằm khi mỗi người một phòng. Làng xóm, láng giềng thì không có thân thiện với nhau. Nhiều khi mình sống ở cái nhà mình, cái tên của người hàng xóm mình chẳng biết, mặc dù mình sống 5-7 năm ở đó. Còn ở Việt Nam, dù chỉ là cái chuyện đơn giản như ra đầu hẻm mua ly cà phê cũng thấy ấm lòng. Tôi có cảm thấy ở Việt Nam mình thuộc về một cái gì đó, một ký ức cũ, một tình quê, một vòng tay quen thuộc. Tôi không phủ nhận là sống ở Việt Nam rất là nhiều điều dễ chịu, nhưng sau 2 năm sống ở đây cũng có nhiều điều mà khiến tôi phải suy nghĩ. Đầu tiên phải nói là cái chuyện giao thông và cái mức phạt. Gần đây thì Việt Nam có cái luật mới phạt rất là nặng. Có lần tôi quẹo phải ở cái ngã tư mà không thấy có cái bảng cấm. Vậy là bị thổi lại, lập biên bản và phạt mấy triệu đồng, mấy trăm đô la. Tôi thật sự sốc vì tôi không có cố tình, mà cái biển báo thì lại nằm khuất phía sau một cái thân cây tùm. Chạy xe thì mình không có thấy được. Có lần tôi lái xe ban đêm ở cái hướng Đồng Nai gần quốc lộ 50. Không thấy cái đường rõ nên chạy cán lên cái đường len chính giữa. Cán chỉ một chút thôi nhưng mà họ cũng ngoắt lại và phạt. Tôi nhớ hồi đi học ở Mỹ có lần tôi chạy xe vượt tốc độ vào cái đường local, là cái đường địa phương vì lúc đó tôi bận gấp quá, suy nghĩ về cái final, là cái bài thi cuối kỳ rất là quan trọng. Cảnh sát Mỹ thấy vậy cho nên bật đèn phía sau thì tôi dừng lại, trình bày cái lý do là đang gấp đi thi nên chạy hơi nhanh. Thì cái anh cảnh sát anh nói như thế này: lần sau bạn cẩn thận nhé. Rồi anh ta để cho tôi đi mà không có ghi cái giấy phạt gì hết, không có nặng nhẹ gì hết. Thì lúc đó mình cảm thấy như mình được đối xử có lý, có tình lắm. Còn ở Việt Nam thì cái giao thông rất là hỗn loạn, biển báo mập mờ, nhiều khi mình có cái cảm giác như mình đang bị giăng bẫy vậy. Cho nên bà con Việt kiều về Việt Nam thì nên cẩn thận khi mà lái xe nhé. Có nhiều cái biển báo rất là mập mờ, mình không có thấy và nó bị che khuất, mình không có nhìn thấy được. Rồi khi mình chạy xe ngoài đường đông đúc như vậy, mình phải nhìn xe cộ rồi mình nhìn biển báo rất là khó thấy, rất dễ bị phạt, rất là dễ bị phạt. Bà con về Việt Nam cẩn thận nha. Rồi đến cái chuyện mà thủ tục hành chính. Nhiều lúc tôi chỉ muốn xin một cái giấy tờ xác nhận đơn giản thôi, mà gọi điện tới phường thì không ai bắt máy. Có lúc thì có người bắt máy rồi họ cho tôi cái số điện thoại khác, gọi lại thì người đó nói là anh phải sang bên kia. Rồi tôi đến đó thì gặp người này thì họ nói đây không phải là cái chỗ làm cái công việc này,
anh chạy qua văn phòng khác, rồi văn phòng khác thì đẩy tôi đến một cái văn phòng khác nữa. Rốt cuộc thì mình không biết ai là cái người làm về cái công việc này. Nhiều lúc á, mình không có biết ai có thể giúp mình hoàn thành cái giấy tờ đó. Khác với ở bên Mỹ, bạn chỉ cần gọi một cái số hotline là sẽ có nhân viên tư vấn hỗ trợ từ đầu đến cuối luôn. Ở Việt Nam bà con về thì thủ tục hành chính nó hơi rắc rối, cho nên đôi lúc bà con sẽ bị nhức đầu. Về y tế thì tôi có một vài cái trải nghiệm không có mấy dễ chịu lắm, nó không có quen. Có hôm tôi đưa một người quen đi khám bệnh ở một bệnh viện, phải chờ từ sáng sớm cho đến trưa, xế chiều, 2-3 giờ chiều gì đó. Rồi một người bệnh nhân, những cái người bệnh nhân ngồi chen chúc ngồi ở ngoài hành lang, không khí rất là ngột ngạt. Nhiều người phải chờ, nghe nói người ta đi từ miền Trung vào, rồi người ta phải chờ, thấy rất là tội nghiệp. Mặc dù cái chi phí rất là rẻ, nhưng mà chờ đợi rất là mệt mỏi về cái y tế Việt Nam. Còn nói về thực phẩm là cái điều mà tôi lo sợ nhất. Mỗi lần mà đi chợ hay đi ăn ở ngoài, tôi phải suy nghĩ rất là kỹ. Vì có quá nhiều thông tin về thực phẩm bẩn, hàng nhái, hàng giả. Có video clip người ta quay cả đống cái thực phẩm chức năng, thuốc men bị quăng ra ở ngoài cái thùng rác, hoặc là bị tịch thu vì không rõ nguồn gốc. Những cái hình ảnh đó khiến cho tôi mất cái niềm tin và rất là lo sợ. Ở Việt Nam tôi thấy có nhiều điều đáng yêu lắm, nhưng tôi cũng học được rằng nếu muốn sống lâu dài thì không chỉ cần thích nghi với văn hóa, mà còn phải học cái cách kiên nhẫn, biết cách tự bảo vệ mình giữa một cái hệ thống chưa rõ ràng. Thưa quý vị và các bạn, Tony làm video clip này không phải để chê bai hay dìm hàng gì quê hương Việt Nam mình đâu, mà đây hoàn toàn là những trải nghiệm thật từ chính cá nhân tôi, một người đã sống 30 năm ở Mỹ và sống ở Việt Nam gần 2 năm nay. Tony chỉ muốn nói ra sự thật để nếu anh chị bà con Việt kiều nào đang có ý định về quê hương sống thì hãy cân nhắc kỹ. Bởi vì ở xa nhìn về thì thấy Việt Nam dễ sống, nhẹ nhàng, đồ ăn ngon, gần gia đình. Điều đó đúng. Nhưng sống lâu dài rồi, bạn sẽ thấy những cái thứ nhỏ nhặt hàng ngày như giao thông, thủ tục giấy tờ, y tế, thực phẩm, nó ảnh hưởng đến chất lượng sống như thế nào đối với bạn. Tony khuyên thật lòng như thế này: nếu bà con cô chú anh chị đang có ý định về Việt Nam sống thì đừng vội bán hết tài sản, nhà cửa, xe cộ ở Mỹ và quay về Việt Nam một lần. Hãy về Việt Nam sống thử trước vài tháng hoặc là nửa năm, thuê một chỗ ở, trải nghiệm cuộc sống thực tế, từ cái chuyện đi chợ, rồi đi bệnh viện, làm giấy tờ, đến cái chuyện lái xe mỗi ngày, rồi hãy quyết định có về Việt Nam sống hay không. Vì sao? Vì có thể bạn sẽ không hợp đâu, bạn sẽ bị sốc văn hóa ngược, bạn sẽ thấy ngột ngạt, bức bối, hoặc cảm thấy mọi thứ ở đây đều lạ lẫm, dù là bạn đang sống trên chính quê hương của mình. Tony đã từng gặp nhiều người bạn Việt kiều về Việt Nam sống, nhưng chỉ chịu nổi 2-3 tháng là phải quay về Mỹ. Họ nói ở đây vui lắm, ở Việt Nam vui đó, nhưng không sống nổi, không quen được cái nhịp sống, cách làm việc, cách suy nghĩ. Thậm chí có người còn mất hết tiền vì họ tin người đầu tư sai chỗ, hoặc bị vướng vào những cái chuyện không hay, nên họ quyết định về Việt Nam chơi 1-2 tháng trong một năm là đủ rồi, chứ không sống luôn. Thưa quý vị và các bạn, ở Việt Nam đúng là quê hương, là nơi có tiếng rao buổi sáng, có góc phố, hàng cây, bát phở thơm mùi kỷ niệm, là nơi mình sinh ra lớn lên, có người thân, bạn bè, những gương mặt thân quen ngày xưa mình gặp lại. Nhưng nếu bạn đã sống ở Mỹ, Úc, Canada hoặc các quốc gia khác mấy chục năm rồi, thì khi về lại đây, không phải ai cũng hợp ngay với cái cuộc sống ở đây. Ngày xưa, lúc mới qua Mỹ, qua nước ngoài, mình chấp nhận cực khổ vì mình biết phải thích nghi để tồn tại, thích nghi để tồn tại. Còn bây giờ, khi mà mình có rủng rỉnh tiền, mình về Việt Nam, chưa chắc mình sẵn lòng thích nghi với cái cảnh mà chờ đợi, cái nóng bức, tiếng còi xe hay những cái quy tắc không rõ ràng trong cái xã hội. Có người hợp, có người không.
Có người thấy Việt Nam là thiên đường, có người thấy không sống nổi quá 2 tháng. Ở quê thì bình yên mộc mạc, ở Sài Gòn thì ồn ào nhộn nhịp. Mỗi nơi có cái đẹp riêng, có cái khó riêng và không có nơi nào hoàn hảo cả. Cuối cùng thì sống ở đâu không quan trọng bằng cái việc mình sống như thế nào. Bởi vì hai chữ hạnh phúc không nằm ở chỗ này, chỗ kia, quốc gia này hay quốc gia kia, mà là nơi nào có người chờ ta trở về, nơi đó mới thật sự là hạnh phúc. Tony xin chúc cho bà con cô chú, quý vị và các bạn một ngày mới bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.